Nga thử nghiệm UAV sát thủ diệt máy bay kẻ địch. Vạch trần cách thức tinh vi giúp gián điệp Trung Quốc len lỏi trong quân đội Đài Loan. Ông Trump đã tiêm liều bổ sung, từng trải qua tình trạng nghiêm trọng vì Covid-19. Thượng nghị sĩ nêu thủ phạm bóp chết dự luật nghìn tỷ của Tổng thống Biden. Omicron trở thành chủng trội chiếm 73% ca nhiễm ở Mỹ, đã có F0 tử vong. CEO Biotech tuyên bố chỉ có vaccine là không đủ chống lại Omicron. Thủ tướng Malaysia bị chỉ trích dữ dội vì cách ứng phó với trận lũ trăm năm có một. Khám phá bí ẩn kỳ này, cận cảnh lăng mộ 2.000 năm đầy cổ vật quý giá của vị hoàng đế khét tiếng Trung Hoa. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Nga vừa thử nghiệm máy bay không người lái UAV mới có tên Orion ở bán đảo Crimea. Orion có vai trò như sát thủ tiêu diệt những chiếc UAV khác của kẻ địch, sử dụng một biến thể của tên lửa dẫn đường hiện có để bắn hạ UAV cánh quay. Theo video thử nghiệm được Bộ Quốc phòng Nga công bố ngày 20 tháng 12, chiếc UAV đã phóng từ trên không một biến thể mới của tên lửa dẫn đường chống tăng Konet, nhắm mục tiêu là UAV cánh quay. Báo cáo cho biết, hai chiếc UAV ban đầu cách nhau gần 97 km, sau đó Orion khóa chặt mục tiêu từ khoảng cách 4 km. Orion thường được trang bị tháp pháo gắn camera điện quang và cảm biến hồng ngoại, cũng như bộ chỉ định mục tiêu bằng laser để cung cấp vũ khí dẫn đường chống lại các mục tiêu trên mặt đất. Video cho thấy, một phi công trong trạm điều khiển mặt đất đã nhờ các cảm biến này trên UAV để khóa mục tiêu và ra lệnh phóng tên lửa. Tiếp đó, tên lửa khai hỏa từ ống phóng gắn dưới bụng UAV Orion, lao thẳng tới mục tiêu, tạo thành quả cầu lửa lớn trên bầu trời. Chiếc Orion sau đó trở về hạ cánh an toàn tại căn cứ. Đây là lần đầu tiên UAV Orion phóng tên lửa diệt máy bay trong thử nghiệm thực tế. Hôm 20 tháng 12, Nga cho biết vẫn còn quá sớm để đánh giá phản ứng của phương Tây với các đề xuất của nước này về đảm bảo an ninh chung. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói Moscow vẫn chưa nhận được phản hồi nào từ phương Tây. Tuy nhiên, ông tiết lộ nhiều nguồn tin khác nhau đánh tiếng rằng Mỹ và các đồng minh dường như cũng đang sẵn sàng thảo luận về các điều khoản. Thời gian qua, quan hệ giữa Nga và phương Tây rạn nứt xoay quanh vấn đề Ukraine. Moscow đã điều lượng lớn quân và khí tài đến biên giới với Kiev, làm dấy lên lo ngại nước này sẽ tấn công nước láng giềng. Tuần trước, Nga đã công bố dự thảo hiệp ước an ninh gồm 8 đề xuất mà Moscow muốn đàm phán với Mỹ và châu Âu. Trong đó, Điện Kremlin muốn NATO chấm dứt mọi hoạt động quân sự ở Đông Âu và Ukraine. Nói về việc Belarus ngỏ lời muốn sở hữu vũ khí hạt nhân của Nga trong trường hợp phương Tây triển khai các hoạt động tương tự, ông Peskov cho biết Moscow đang xem xét mọi khả năng để đảm bảo an ninh khu vực. Đài Loan vừa bắt giữ Se Xizang, người đã núp trong vỏ bọc một doanh nhân Hồng Kông ở Đài Loan để tuyển gián điệp cho Trung Quốc trong 20 năm qua. Người này tiếp cận với các sĩ quan Đài Loan đã nghỉ hưu hoặc đang phục vụ trong quân đội và dụ dỗ họ trở thành gián điệp thông qua chu cấp tiền, tài trợ các chuyến đi nước ngoài. Những người này giúp Si thâm nhập vào ban lãnh đạo quân sự của Đài Loan. Bắc Kinh còn mua chuộc thành công các sĩ quan an ninh của lãnh đạo Thái Anh Văn. Những người này đã cung cấp thông tin mật của nữ lãnh đạo cho cơ quan tình báo Trung Quốc. Reuters đưa tin, trong thập kỷ qua, ít nhất 21 sĩ quan Đài Loan đang phục vụ hoặc đã nghỉ hưu với cấp bậc đại úy trở lên đã bị kết tội làm gián điệp cho Trung Quốc, bao gồm cung cấp thông tin cá nhân của các sĩ quan cao cấp Đài Loan và đặc vụ của hòn đảo ở Trung Quốc. Ít nhất 9 thành viên khác đang phục vụ hoặc đã nghỉ hưu của các lực lượng vũ trang đang bị xét xử hoặc bị điều tra vì nghi ngờ có liên quan với gián điệp từ Trung Quốc. Vụ việc đã lật tẩy cách thức mà Bắc Kinh chiêu mộ gián điệp ở Đài Bắc, mối nguy mà chính quyền hòn đảo đã cảnh giác trong những năm gần đây. Những động thái này cho thấy nỗ lực của Trung Quốc trong việc làm suy yếu vai trò lãnh đạo quân sự và dân sự của Đài Loan, ăn mòn ý chí chiến đấu của những người đứng đầu hòn đảo. Ngoài ra, Trung Quốc cũng tính chuyện khai thác chiến lược phòng vệ và vũ khí công nghệ cao của Đài Loan. Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa hé lộ ông đã nhận liều tiêm bổ sung vaccine ngừa Covid-19. Tuy nhiên, ông bị đám đông ở Dallas la ó sau phát ngôn này. Cụ thể vào tối Chủ nhật trong chương trình Tour lịch sử, biên tập viên Fox News cho biết, cựu Tổng thống và tôi đều đã tiêm vaccine và ông đã tiêm liều bổ sung chưa nhỉ? Ông Trump đáp đã tiêm rồi. Ngay lập tức đám đông đã phản ứng kích động, khiến cựu Tổng thống đưa tay về phía họ và nói đừng như vậy. Trước đây, ông Trump từng bày tỏ phản đối quy định bắt buộc tiêm chủng, nhưng đồng thời ca ngợi chính quyền của ông đã thúc đẩy phát triển vaccine thần tốc. Theo nhiều kết quả khảo sát, cử tri Cộng hòa, gồm nhiều người ủng hộ ông Trump vẫn ngần ngại tiêm chủng. Mặt khác, trong khi các nhà lãnh đạo như cựu Phó Tổng thống Mike Pence, Tổng thống Joe Biden và Phó Tổng thống Kamala Harris đều công khai việc tiêm phòng để khuyến khích mọi người làm theo, thì ông Trump và gia đình lại chọn tiêm chủng một cách riêng tư, kín kẽ.
Vào tháng 9, ông Trump cũng khẳng định với thời báo phố Wall rằng chắc chắn không tiêm liều bổ sung. Ông nói, cá nhân tôi cảm thấy sức khỏe rất tốt, tôi có thể xem xét lại việc này. Tôi không phản đối, nhưng chỉ cảm thấy nó không dành cho mình. Trong khi đó, chính phủ Mỹ khuyến nghị tất cả mọi người đủ điều kiện hãy tiêm mũi thứ 3 càng nhanh càng tốt, giữa lúc cả nước oằn mình chống lại biến thể siêu lây lan Omicron. Cả hai hãng dược khổng lồ Moderna và Pfizer đều đã tuyên bố liều vaccine thứ 3 có vẻ chống lại hiệu quả biến chủng mới, trong khi các bằng chứng ban đầu cho thấy Omicron có thể xuyên thủng miễn dịch sinh ra nhờ hai liều tiêm ban đầu. Ông Trump từng nhập viện vì COVID-19 vào tháng 10 năm 2020, vài tuần trước thềm bầu cử, và được điều trị bằng kháng thể đơn dòng, lúc đó đang trong quá trình thử nghiệm. Chánh văn phòng Nhà Trắng hé lộ trong quyển sách mới phát hành vào tháng 12 này rằng ông Trump trên thực tế đã ốm nặng hơn rất nhiều so với báo cáo của Nhà Trắng. Thượng nghị sĩ Joe Manchin vào thứ Hai ngày 20 tháng 11 cho biết ông sẽ tuyên án tử cho dự luật chi tiêu khổng lồ xây dựng lại tốt hơn, trị giá hơn 1.700 tỷ đô la Mỹ của Tổng thống Joe Biden về xã hội và môi trường, với lý do là vì các nhân viên Nhà Trắng. Không phải Tổng thống, lý do nằm ở các nhân viên của ông ấy. Theo Thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ bang Tây Virginia cho biết, họ đã làm một số chuyện không thể bào chữa. Ông Manchin nói thêm, tôi luôn sẵn sàng lắng nghe, làm việc và nỗ lực. Tuy nhiên tôi đã chịu hết nổi và họ, các nhân viên Nhà Trắng biết lý do tại sao. Mặc dù Tổng thống Biden đã gọi điện cho ông Manchin để thảo luận cứu vãn dự luật, cũng như mời thượng nghị sĩ trò chuyện ở tư gia tại bang Delaware ít nhất một lần. Tuy nhiên, các phụ tá của ông Biden ở Nhà Trắng cũng góp phần sâu sắc vào quá trình đàm phán kéo dài. Thượng nghị sĩ Manchin không nói rõ ai ở Nhà Trắng nào khiến cuộc đàm phán đổ vỡ, có khá nhiều quan chức cấp cao tham gia vào vấn đề này. Ông Manchin còn chỉ trích những đồng nghiệp Đảng Dân Chủ và các nhóm vận động đã nỗ lực gây sức ép tối đa để buộc ông ủng hộ dự luật. Ông Manchin hé lộ, bọn họ nghĩ rằng thầy có Chúa, chúng ta sẽ có thể lay chuyển ông ấy, chúng ta chắc chắn có thể quấy rầy và nện ông ta tơi tả, chúng ta có đủ người buộc ông ta cảm thấy không thoải mái và phải đầu hàng. Ok, tôi sẽ bỏ phiếu ủng hộ, nhưng biết gì không, tôi đến từ Tây Virginia, tôi sẽ không đầu hàng dù bị phiền nhiễu kinh khủng. Được biết, dự luật xây dựng lại tốt hơn, đề xuất các biện pháp tạo nguồn thu để giúp giảm chi phí chăm sóc trẻ em và thuốc kê đơn, hỗ trợ sức mua của các hộ gia đình và đầu tư vào quá trình chuyển đổi sang năng lượng sạch. Ông Manchin từng nói có thể bỏ phiếu thuận nếu dự luật đề xuất khoản chi tiêu nhỏ hơn và nỗ lực nhiều hơn để giảm hóa đơn tiền thuốc điều trị. Thượng nghị sĩ nghĩ rằng dự luật quá tốn kém và sẽ làm trầm trọng tình trạng lạm phát của Mỹ. Lá phiếu của ông Manchin sẽ quyết định vận mệnh của dự luật Nhà Trắng đề xuất bởi Thượng viện được kiểm soát 50-50 bởi lưỡng đảng và phe Dân Chủ chỉ có lợi thế mong manh nhờ lá phiếu của bà Kamala Harris, Chủ tịch Thượng viện. Với việc ông Manchin và 50 thượng nghị sĩ Cộng hòa bỏ phiếu chống, dự luật của Tổng thống Biden sẽ không được thông qua. Vào ngày 21 tháng 12, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO ông Tedros cho biết đã có những bằng chứng cho thấy biến thể Omicron lây lan nhanh hơn biến thể Delta. Những người đã tiêm chủng hoặc khỏi bệnh COVID-19 vẫn có nguy cơ tái nhiễm. Về mức độ lây bệnh của biến thể mới, trưởng nhóm khoa học của WHO, bà Soumya Swaminathan cho rằng chưa thể kết luận Omicron gây ra các triệu chứng nhẹ. Bà cảnh báo biến thể này đang khiến số ca nhiễm tăng lên, gây áp lực cho hệ thống y tế nhiều nước. Nhà khoa học trưởng WHO cho biết, Omicron tránh được một số phản ứng miễn dịch, do đó các quốc gia nên tăng cường tiêm chủng cho người có hệ miễn dịch kém. Tuy nhiên, các quan chức của WHO nói vaccine vẫn góp phần giảm tỷ lệ nhiễm và trở bệnh nặng. Dù khả năng bảo vệ của kháng thể phần nào bị suy giảm nhưng vẫn có hy vọng tế bào T, trụ cột thứ hai của phản ứng miễn dịch, có thể ngăn ngừa bệnh bằng cách tấn công các tế bào bị nhiễm của con người. Chuyên gia Adi Mahamud của WHO cho biết thêm, mặc dù lượng kháng thể trung hòa giảm, nhưng hầu như tất cả phân tích sơ bộ đều cho thấy khả năng miễn dịch qua trung gian tế bào T vẫn còn nguyên vẹn, đó là tín hiệu khả quan. Trước bối cảnh nhân loại chưa hiểu rõ Omicron, ông Tedros kêu gọi mọi người không tụ tập, hủy các lễ hội sắp tới để tránh tình trạng gia tăng ca nhiễm và tử vong, khiến hệ thống y tế quá tải. Hủy bỏ một số sự kiện vẫn hơn là mất mạng, người đứng đầu WHO nhấn mạnh. Hạt Harris mang Texas vào ngày 20 tháng 12 báo cáo ca tử vong đầu tiên tại Mỹ liên quan đến biến chủng Omicron. Đó là một người đàn ông chưa tiêm chủng, độ tuổi từ 50 đến 60. Biến chủng Omicron trở thành chủng vượt trội ở Mỹ, chiếm đến 73% số ca bệnh, theo dữ liệu của CDC đến hết ngày 18 tháng 12. Vào đầu tháng này, Anh Quốc đã công bố ca tử vong đầu tiên do biến chủng Omicron trên thế giới. Hiện 12 người Anh do biến chủng này và 104 người khác nhập viện. CEO Biotech Hua Sahin cảnh báo cần có thêm các biện pháp ngăn chặn đà lây lan của virus, đặc biệt là đối với các biến chủng mới như Omicron, bởi chỉ có vaccine là không đủ. Ngay cả khi tiêm 3 liều, một cá nhân vẫn có thể truyền bệnh, vì vậy họ phải làm xét nghiệm, đặc biệt khi có tiếp xúc với những người dễ tổn thương, trích lời giám đốc Biotech cho biết. Ông nói thêm, nếu Omicron trở thành chủng trội, chúng ta cần có thêm nhiều biện pháp hạn chế Covid, đặc biệt là trong mùa đông.
CEO này khẳng định hãng dược BioNTech đang cải tiến một loại vaccine chuyên biệt để ngăn ngừa chủng Omicron, có thể ra mắt vào tháng 3. Đã có báo cáo ở Đức nói rằng hiệu quả của vaccine Pfizer-BioNTech giảm khoảng 25% sau 3 tháng. Ông Sahin cho biết công ty cần thêm dữ liệu để xác thực nghiên cứu này. Vào hôm 20 tháng 12, Israel đã thêm Mỹ vào danh sách cấm bay do lo ngại về sự lây lan biến thể Omicron. Quy định có hiệu lực từ ngày 21 tháng 12. Công dân cần có giấy phép đặc biệt mới có thể bay đến Hoa Kỳ. Hiện Israel đã ngừng các chuyến bay đến 50 quốc gia. Trong một bài phát biểu trên truyền hình hôm 19 tháng 12, Thủ tướng Israel Naftali Bennett cho biết nước này đã nhanh chóng ban hành lệnh hạn chế đi lại ngay khi các ca nhiễm Omicron đầu tiên được phát hiện. Nhưng dường như bấy nhiêu là chưa đủ. Ông dự đoán một đợt dịch mới sẽ bùng phát trong vài tuần tới. Israel đã ghi nhận 134 trường hợp nhiễm Omicron và 307 trường hợp nghi nhiễm khác. Trong số này có 167 trường hợp có triệu chứng. Israel là một trong những quốc gia có phản ứng nhanh chóng ngăn chặn sự lây lan dịch bệnh. Ngay khi ca Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở miền Nam châu Phi và Hồng Kông, thì Israel đã cấm người nước ngoài nhập cảnh từ ngày 25 tháng 11 và yêu cầu người Israel từ nước ngoài trở về phải cách ly từ 3 đến 14 ngày. Trận lũ tồi tệ trăm năm có một đang gây thảm cảnh ở Malaysia. Mưa lớn vẫn trút xuống, khiến thêm nhiều nước phải sơ tán và gây áp lực to lớn cho chính phủ. Hiện ghi nhận ít nhất 7 người chết và 50.000 người di tản ở 6 tiểu bang. Thủ đô Kuala Lumpur và bang giàu nhất nước Selangor nằm trong khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Theo báo Nikkei, các nhà quan sát địa phương ước tính tổn thất tài sản lên tới khoảng 200 triệu đô la Mỹ. Mưa lũ còn giáng đòn vào danh tiếng của chính quyền Thủ tướng Imai Sapri Jacob trong 4 tháng đầu nhiệm kỳ. Ông gặp khủng hoảng nghiêm trọng do ảnh hưởng của Covid-19 và giờ là thiên tai thảm họa. Các cư dân tức giận cho rằng chính phủ phản ứng quá chậm chạp và vô ích. Khi nước lũ mỗi lúc một dâng cao, Thủ tướng Imai Sapri lại tổ chức họp báo vào 11 giờ tối thứ Bảy. Một vài chuyên gia cho rằng việc thông báo tình hình như vậy là không đúng thời điểm vì người dân khi đó đang gặp quá nhiều vấn đề cấp bách hơn. Thủ tướng cũng không thị sát vùng thảm họa cho đến Chủ nhật. Cùng lúc đó, hình ảnh Thủ tướng tham gia một cuộc họp báo với pháo hoa rực rỡ vào thứ Bảy đã được chia sẻ trên Twitter, khiến nhiều người bất bình. Sakumaran, một nhà phân tích cấp cao của Viện Nghiên cứu Quốc tế Malaysia đăng tải trên Twitter rằng khi bầu cử đến, chúng ta hãy nhớ lại ngày hôm nay. Bài đăng của bà đã nhận về gần 20.000 lượt chia sẻ. Boris Chetwes, một chuyên gia từ Đại học Nottingham cho biết, vấn đề là thiếu sự phối hợp và lãnh đạo để ứng phó thảm họa. Malaysia vừa trải qua giai đoạn hỗn loạn chính trị và tình hình chỉ mới ổn định trở lại. Thế nhưng lũ lụt ập đến và người dân lại bắt đầu cảm thấy hoang mang về sự lãnh đạo của đất nước. Vào hôm 19 tháng 12, tình trạng tuyết rơi dày đặc đã khiến giao thông tại các tỉnh phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ gián đoạn. Các con đường bị ùn tắc, người và phương tiện bị kẹt lại trong thời gian dài. Tuyến đường đến 63 ngôi làng bị phong tỏa vì bão tuyết. Một video được Reuters ghi lại cho thấy các tài xế ở tỉnh Mers, miền đông Thổ Nhĩ Kỳ đang phải gồng mình đẩy xe qua lớp tuyết dày. Các nhà chức trách cho biết có 30 tài xế đã được hỗ trợ thoát khỏi tình trạng ùn tắc. Văn phòng khí tượng cho biết tuyết sẽ tiếp tục rơi mạnh ở các khu vực phía đông và đông nam Thổ Nhĩ Kỳ trong những ngày tới. Truyền hình Trung Quốc hôm 19 tháng 12 vừa phát sóng quá trình khai quật và bảo tồn khu lăng mộ cổ 2.000 năm tuổi ở tỉnh Giang Tây, miền đông nước này. Lăng mộ của Hoàng đế Lưu Hạ là một trong số ít lăng tẩm hoàng gia không bị trộm cướp đục khoét ở Trung Quốc. Nơi đây lưu giữ kiến trúc gần như nguyên vẹn, với thiết kế độc đáo và một hệ thống hiến tế hoàn thiện. Khu mộ cổ được xếp vào danh sách 100 phát hiện khảo cổ lớn nhất Trung Quốc trong một thế kỷ. Lăng mộ bắt đầu được khai quật từ năm 2011 và đến nay đã có hơn 10.000 di vật quý giá được tìm thấy. Chúng được ví như cỗ máy thời gian, giúp mọi người có thể hình dung về đời sống vương giả của tầng lớp quyền quý nhất thời phong kiến. Cụ thể, trong lăng mộ có nhiều đồ tạo tác bằng vàng, các phương thuốc và dụng cụ bằng tre có khắc chữ. Về Hoàng đế Lưu Hạ, ông được truyền tụng là vị vua kỳ quặc bậc nhất lịch sử Trung Hoa. Chỉ trị vì đất nước 27 ngày nhưng làm ra 1.127 chuyện xấu xa, gây rối loạn cung cấm. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 14 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị đón xem.